Chào các bạn đã trở lại với kênh Dũng Thích Va. Thì hôm nay mình mới mua được chiếc kính này nè, chiếc kính Ray-Ban Meta Display. Chắc mình cũng là những người đầu tiên được trải nghiệm chiếc kính này tại Việt Nam á. Bây giờ để mình mở hộp ra xem coi bên trong nó có gì nha. Đây là dòng NeuroBank, dòng điều khiển của chiếc kính này. Ok, vẫn y như cũ á, thì đầu tiên thì mình sẽ nói về thiết kế và cảm giác đeo. Thì đó, sau khi mình đeo lên nè, đó các bạn nhìn thấy nó ổn không? Có dày, có bự hơn không? Đối với cá nhân mình á, thì sau khi mình đeo lên nó thấy nó vẫn là rất bình thường, cảm giác đeo bám mặt tốt, thoải mái, không có bị cấn đau tay gì á. Mặc dù nó được thiết kế là nặng hơn chiếc kính cũ là 20g, chiếc kính này là được công bố là nặng 69g. Còn dòng kính Ray-Ban Meta 2 á, nặng 49g. Và chiếc kính của mình cái trọng kính là gọi là Transition Lens, là trọng kính đổi màu nha. Nó là phiên bản mặc định của nó. Hiện tại chiếc kính này nó có hai size chính là size nhỏ và size lớn, và màu cũng có hai màu chính, đó là màu black và màu sen, một cái đen bóng, một cái là cát bóng. Đó. Về phần thiết kế nút bấm á, thì có một số thay đổi nhỏ so với thế hệ trước. Thì cái nút chụp hình quay phim này vẫn giữ chỗ này, nhưng mà dải phím chạm đây nè, ở thế hệ trước á, nó không có gì trơn bóng luôn. Còn trên chiếc kính này nó có một cái đường này nè. Đó. Và cái đèn báo hiệu chỗ này nè, khi chụp hình quay phim có đèn báo hiệu nhấp nháy này để cho mắt mình thấy á, thì nó dời qua bên tay trái rồi, nằm ngay góc vị trí này. Và cái nút nguồn á thì nó cũng thiết kế nhỏ hơn, đẹp hơn, nó nằm ở phía dưới đây. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần màn hình hiển thị. Thì đây là điểm ăn tiền của chiếc kính này nè. Màn hình hiển thị nằm ngay vị trí này nè, và nó chỉ có một bên mắt thôi nha. Để nói chi tiết về công nghệ màn hình hiển thị này nè, mình sẽ làm video riêng cho nó. Còn để hiểu cơ bản thôi, thì đây là có một cái máy chiếu, nó sẽ chiếu ánh sáng tới đây, nó bẻ góc, xong nó chiếu qua đây, xong nó đi ngược vô mắt bạn, thì cái hình ảnh nó sẽ hiển thị trên mắt mình này nè. Việc nó có màn hình hiển thị đây nè, nó cho mình cảm giác rất là tiện lợi. Khi có thông báo tin nhắn nè, hoặc ai gọi điện thoại tới, mình chỉ cần nhìn cái là biết ai gọi tới, hoặc có tin nhắn tới mình bấm cái là vô đọc luôn, đọc tin nhắn trực tiếp bên trong đó luôn. Kể cả xem hình ảnh nè, xem video luôn, nó hiển thị trực tiếp trên trong đây nè. Khi đeo chiếc kính này mình mới có cảm giác chụp hình quay phim thật sự. Tại vì trước kia sử dụng các dòng kính thông minh khác á, nó không có màn hình. Khi mà chụp hình là bấm chụp cái, quay ra đây bấm chụp cái, hoặc cần quay bấm xuống cái. Thì cái đó là chỉ quay mù thôi. Khi mà mình về mình mở cái điện thoại lên á, nó cho ra những hình ảnh không đúng góc chụp của mình, không đúng góc quay của mình, nhiều cái sai là mình phải xóa hết. Nhưng mà đối với chiếc kính này nè, nó có một cái tính năng gọi là viewfinder, thì nó sẽ có một khung hình hiển thị nhỏ bên trong mắt mình á, mình nhìn thấy rõ lắm. Khi mình nhìn đó, đúng tư thế rồi mình bóp một cái, hoặc qua đây đúng góc quay mình bấm quay một cái, nó cho ra đúng hình ảnh cái mong muốn của mình luôn. Và đặc biệt nó còn có tính năng zoom by nữa. Khi các bạn cần zoom á, đưa lên bóp một cái, xoay nhẹ cái gì nè, là khung hình nó sẽ zoom lên luôn. Ok, tiếp theo là tính năng map chỉ đường. Hiện đây nó có một cái map nhỏ vậy nè, nó hiển thị rất trực quan. Khi các bạn di chuyển từ đâu tới đâu á, hiển thị rõ lắm, dễ hiểu lắm. Nhưng mà nó không giống như Google Maps mình thường hay sử dụng đâu. Khi các bạn muốn chọn điểm đi á, bạn phải ra lệnh bằng giọng nói, ra lệnh vào giọng nói bằng tiếng Anh nha, nó chưa hỗ trợ tiếng Việt. Nên sau đó nó sẽ tính khoảng cách đường đi, và các bạn có thể tìm quán cà phê gần nhất nè, quán ăn gần nhất nè, cây xăng nè. Và đặc biệt các bạn có thể chọn vô ngay quán ăn đó, bấm call cái là nó gọi liền trực tiếp tới quán ăn đó luôn. Các bạn có thể đặt bàn trước luôn. Về cái phần màn hình hiển thị á, thì nó hiển thị một góc nhỏ như đây nè, nó không hiển thị chính giữa mắt mình, nó hiển thị lệch xuống, nhỏ xuống. Thì cái đó mình đánh giá cao á, tại vì khi mà lái xe máy hoặc lái xe rồi á, nó vẫn chừa cái khoảng trống để mình nhìn. Tiếp theo là mình nói về vòng đeo NeuroBank này. Thì sau một tuần mình trải nghiệm á, mình đánh giá là nó nhận diện cử chỉ khá tốt nha. Nếu các bạn đeo mà sử dụng không hiệu quả, không tốt á, là các bạn phải tháo ra siết chặt lại nó mới nhận đúng tín hiệu. Cái vòng đeo này sử dụng công nghệ EMG, công nghệ điện cơ, là nó đọc tín hiệu từ não truyền đến ngón tay á. Khi các bạn vuốt nè, các cơ này nó sẽ di chuyển, ở vòng đeo nó đọc tín hiệu đó. Để điều khiển á, thì các bạn vuốt như thế này nè, đó, vuốt qua vuốt lại, vuốt lên vuốt xuống. Và còn một thao tác này, các bạn bóp như vậy, các bạn xoay như kiểu mấy bạn nữ mà hay nhéo mình, siết một cái nhéo hết gai vậy nè. Thì cái vòng đeo này nó cũng vậy đó. Nhưng mà không phải lúc nào đeo vòng đeo này cũng nhận chính xác á. Khi mà mình test thử chạy xe máy á, thì cái vòng đeo này nó không nhận chính xác lắm. Hoặc khi vận động mạnh á, thì các bạn phải bóp liên tục, bóp nhiều lần vậy nè, lúc nhận lúc không. Nên trong một số trường hợp thì mình sử dụng cái phần touchpad này nè, nó vẫn hiệu quả hơn ở vòng đeo này. Cái vòng đeo này nè là được thiết kế chuẩn chống nước IPX7. Thì cái chuẩn đó là chống nước khá tốt á. Các bạn có thể dùng rửa tay nè, rửa chén, nói chung làm việc gì nước nó ướt cũng không sao á. Và các bạn có thể tháo ra vệ sinh cũng được, vệ sinh nhanh, xong rồi sau đó mình để dưới quạt nó sẽ mau khô lại.
Về phần camera và phần âm thanh thì nó vẫn sử dụng cái camera cảm biến 12 megapixel, nhưng mà nó có thêm công nghệ là zoom 3x, thì mình bóp như là mình zoom đó, chụp hình thì mình có cái màn hình nhỏ bên trong như nãy mình nói á, có màn hình nhỏ bên trong chụp hình rất là hiệu quả. Đây là những video mà mình chụp mình quay được từ chiếc kính này nè, các bạn có thể xem tham khảo nha. Nói về phần âm thanh thì mình chỉ test những tính năng cơ bản thôi, nghe gọi, nghe nhạc, rồi mic, thì những tính năng đó mình test thấy rất là ok. Ví dụ nghe gọi trong môi trường ồn ào thì cho chất lượng rất là tốt, nghe gọi to rõ. Ok, nói về AI trên chiếc kính này thì AI của Meta hỗ trợ rất là mạnh mẽ, từ cái việc nhận diện môi trường nè, nhận diện vật thể nè, có thể dịch thuật trực tiếp khi nói chuyện với người nước ngoài thông qua tính năng Translate và Live Caption, thì giúp cái việc nói chuyện với người nước ngoài dễ dàng hơn rất nhiều. Đồng thời chiếc kính này cũng được kết nối với hệ sinh thái tỷ người của Meta từ Facebook nè, Instagram, Messenger, WhatsApp. Thì cái việc nhắn tin, gọi điện thoại, video call thông qua các ứng dụng trên thực hiện trên chiếc kính này rất là dễ dàng. Nhưng cũng có một số tính năng AI trên chiếc kính này chưa hỗ trợ tại Việt Nam nhé. Giống như bạn đi bạn hỏi vật thể này là gì, cái cây này là cây gì, hoặc đang thấy cái chữ nước ngoài thì mình kêu nó chụp hình và dịch sang cái ngôn ngữ tiếng Anh đi, thì nó chưa hỗ trợ tại Việt Nam. Nói chung là những tính năng nào mà liên quan tới cái camera kêu nó chụp hình và nó gửi tới AI thì cái tính năng nó chưa hỗ trợ tại Việt Nam. Tiếp theo thì mình nói về phần pin và sạc. Thì Meta công bố chiếc kính này sử dụng được 6 tiếng cho sử dụng hỗn hợp. Khi mà mình test thực tế thì mình chỉ sử dụng nhẹ đơn giản vài tính năng thôi. Thì lâu lâu bấm chụp hình, quay phim cái, hỏi Meta cái và nghe nhạc một vài bài thôi thì có thể sử dụng 5-6 tiếng. Nhưng mà khi mà mình sử dụng hỗn hợp liên tục chụp hình, quay phim rồi AI rồi hiển thị màn hình này nè là chỉ sử dụng được từ 2 tiếng rưỡi tới 3 tiếng thôi nha. Và phút cuối pin nó bay rất là nhanh. Nhưng mà bù lại cái nó thiết kế cái hộp sạc nó rất là thông minh, có thể gấp gọn lại bỏ túi quần và mang theo. Khi mà hết pin thì gắn cái kính vô hộp sạc là nó sạc nhanh lắm, sạc cũng chừng nửa tiếng là đầy 70-80% rồi, có thể xài tiếp. Và cái hộp sạc đây cấp thêm 24 tiếng nha. Còn nói về vòng Neuroband này nè thì pin nó xài rất là lâu nha. Thì kính này sạc hết pin 2-3 lần thì cái vòng tay này mới hết pin. Nói chung là cái vòng tay này pin xài thoải mái lắm. Ok, cuối cùng là giá của chiếc kính này được Meta công bố là 799 đô, đã bao gồm cái hộp sạc này với cái vòng đeo này. Nhưng mà cái chiếc kính này chưa được bán chính thức trên tất cả các cửa hàng của Meta tại Mỹ, chỉ có một số cửa hàng là được bán thôi. Nên cái việc xách tay chiếc kính này sớm về Việt Nam thì giá của nó đội lên rất nhiều lần. Vậy ai nên mua chiếc kính này và ai không nên mua? Thì đối với những YouTuber, những người mà mong muốn trải nghiệm những công nghệ shop nhất thì như mình thì các bạn có thể bỏ tiền ra mua để trải nghiệm thử. Còn những ai mà mong muốn sử dụng bình thường thì giống như làm video POV, độ phân giải không cao lắm, cũng có tính năng thông minh nghe gọi như người ta, thì các bạn chỉ cần mua thế hệ 1 là đủ xài rồi, dư sức xài rồi. Ok, trên đây là tất cả những chia sẻ, những trải nghiệm của mình về chiếc kính này. Thì hy vọng những thông tin trên sẽ giúp ích cho các bạn. Nếu các bạn thích video này cho mình xin một like, một share và nhớ nhấn nút đăng ký nhé. Nhấn luôn nút chuông để theo dõi những video mới nhất của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye.